Annyeonghaseyo, mình là Dương, một người thích đi xem triển lãm nghệ thuật. Ngoài những chuyến ghé thăm các triển lãm ở Sài Gòn nơi mình sinh sống, những cơ hội được đi xa cũng là dịp mình tranh thủ đi xem cái hay cái đẹp ở khắp nơi. Sau lần đầu đến Seoul năm 2023 và bị choáng ngợp bởi các bảo tàng và gallery, mình đã quyết định trở lại Hàn Quốc lần nữa để vừa tận hưởng không khí mùa thu, vừa thực hiện hành trình khám phá thế giới nghệ thuật. Phần đầu của chuyến đi này mình đã đến với Busan, sau đó quay trở lại Seoul ở phần tiếp theo. Đã có những khó khăn và xui xẻo trong chuyến đi, nhưng cũng có những thú vị rất là bất ngờ đến với mình. Những trải nghiệm đó mình rất là trân trọng, nên mình đã quyết định làm vlog lưu lại và chia sẻ với các bạn. Nếu các bạn quan tâm đến du lịch Hàn Quốc và cũng yêu nghệ thuật giống mình, thì hãy cùng theo chân mình nhé! Với đi tàu từ chỗ khách sạn mình đến City Hall, thì từ City Hall phải chuyển tuyến qua line khác để đi tới Hapcheon, rồi từ cái Hapcheon đó là cái chỗ mà mình có thể bắt bus để đi qua thành phố Pachu, hơi mất công xíu. Thì nếu theo các cái app bản đồ, nó dự kiến hành trình này mình đi tới thành phố Pachu là khoảng 2 tiếng rưỡi, nên là mình trừ hao coi như là mình sẽ đi khoảng 3 tiếng hơn, tại vì còn những đoạn đi bộ mà bị lạc nữa. Hướng để transfer vào line 2. Lầm thì kia là trạm bus Hapcheon Station. Thì có mấy cái chuyến bus mà số 4 chữ á, là mấy cái chuyến mà đi qua thành phố khác. Thì cái bus của mình sẽ là chuyến số 2200. Thì theo cả Google Maps lẫn Naver Maps nó chỉ là như vậy, và nó báo là khoảng 17 phút nữa mới tới. Đã bị lỡ mất 3 chuyến bus chỉ vì ngồi lộn trạm bus, tức là mình ngồi đúng cái tên là Upjohn rồi, nhưng mà hồi nãy Upjohn kia là tên trạm train, còn trạm bus mà có cái tuyến 2200 của mình phải băng qua bên kia đường. Thế ra sáng nay dậy sớm mà đi sớm hơn kế hoạch, nhưng cuối cùng cũng trễ như là cái giờ đã dự kiến, bởi vì mất cái thời gian ngu. Lúc nào cũng vậy, đi lạc đường, đi lộn chỗ, mất thời gian ngu, nên là nói chung đi đông vài plan chừa ra nửa tiếng vậy. Lên bus mọi người ai cũng rất là biết giữ trật tự. Lúc này mình có thể đeo tai nghe và ngắm cảnh hai bên đường rất là thư giãn. Ở cửa sổ bên trái suốt đường đi sẽ thấy sông, thì đó chính là sông Hàn. Và cũng nhờ cái chuyến bus này mà mình được thấy mấy cái khu ngoại ô xa xôi bên ngoài Seoul. Rất là thưa vắng, bình yên luôn đó. Mình vừa mới xuống bus ở đây là Haeri Gate 6. Thì thực ra là mình xuống sớm một trạm, tức là phải đi thêm một trạm nữa mới lên xuống. Nhưng mà chỗ này tại vì nó ghi là một cái khu công viên phức hợp gì gì đó, nên là mình cũng tò mò muốn đi coi. Nhìn trên bus thấy cũng đẹp, mà nhìn vô thấy rất là nhiều quán xá đẹp, cà phê, nhà hàng, nên cũng tò mò ghé vô coi. Điều đây không biết ngày thường có đông vui không, nhưng mà sáng chủ nhật nên là vắng vẻ quá. Chỗ này là gì? Toàn quán cà phê nha. Quá trời quán luôn, mà quán đẹp nữa.
Bây giờ mình đi bộ qua cái trạm bus tiếp theo là đi về phía chỗ gần bảo tàng Kim Chung Gi. Và cái khu đó thì nó lại nằm trong một cái khu công viên lớn gọi là Harry Park, cho nên là cái khu này thì sẽ không có thấy nhiều dân cư, rất là thưa thớt, nhưng mà cây xanh rất là nhiều. Và cũng thú vị là vào thời điểm này á, là cuối tháng 10 nha, thì ở Seoul thực ra là chưa có nhiều, mấy bạn dành cho mấy bạn mà mê lá vàng lá đỏ nha, thì ở Seoul chưa có nhiều cây chuyển sắc qua lá vàng lá đỏ. Nhưng mà lên cái phía thành phố Paju này á thì đã chuyển qua màu vàng rất là nhiều. Và ở cái khu này do nó nhiều cây xanh, nhiều cây, cho nên là thấy cái sự chuyển sắc sang mùa thu rất là rõ. Ở đây có Harry Art Valley. Không có biết chắc chắn là bảo tàng Kim Chung Gi có trong đây không hay là cái bên nữa. Ở đây vào được, mình dò trên bản đồ thì nếu đúng nha, thì bảo tàng Kim Chung Gi nằm ở đâu đó ở khoảng số 14 hoặc là cái kế cận này nè. Hy vọng là đúng nha. Ồ, ngay lớp vào luôn. Thấy cái này là thấy biết rồi, biết là đi đúng hướng rồi. Hồi nãy mình coi trên cái bảng chỉ dẫn và dùng app dịch qua dịch tiếng Hàn qua tiếng Anh đó, thì hơi hết hồn vì cái vị trí đó nó không có cái nào đánh dấu là Kim Chung Gi, bảo tàng Kim Chung Gi gì hết á, không hề. Nhưng mà tới đây thì họ treo banner như vậy là biết là đi đúng rồi đó. Và bây giờ mình đi theo banner đi ha, là rẽ trái này đó. Một cái khu công viên quá bình yên, quá đẹp. Nhà này là 9612. Thì đúng địa chỉ thì Kim Chung Gi Museum sẽ là 9631. Ô là trời, thấy rồi mấy bạn ơi. Mà không biết có mở cửa không? Tối ôm ghê, không biết có mở cửa không. Sợ nghĩ ngày Chủ nhật là xu. Mở cửa từ thứ ba đến Chủ nhật 1 giờ đến 6 giờ. Mình có check ở trên Google nên mới dám đi hôm nay đấy. Bây giờ mới có 11 giờ kém mà Chủ nhật nữa, không biết người ta có làm đúng giờ không. Giờ chắc ngồi chờ thôi, kiếm góc ngồi nghỉ ngơi, chờ người ta mở cửa rồi vô. Hy vọng nó có mở cửa. Vừa rồi thì mình thấy có một cô nhân viên, cô đến, cô mở cửa, mình hỏi is it open today, make sure là hôm nay mở cửa là vui hết. Hôm nay đóng cửa là xô quá, chuyến đi thì quá nhiều chuyện xô. Đi xa quá, chạy xa cũng đến được. Bảo tàng Kim Chung Gi. Nếu lỡ bạn chưa biết Kim Chung Gi thì ông là một họa sĩ vẽ minh họa và truyện tranh nổi tiếng cả trong lẫn ngoài của Hàn Quốc. Điểm đáng ngưỡng mộ nhất của ông là cái khả năng vẽ trực tiếp những tranh khổ rất lớn với độ chi tiết cực kỳ cao mà ông hoàn toàn không cần phác thảo trước. Nét vẽ của ông tuôn trào từ trong cái bộ nhớ đã gom nhặt rất là nhiều từ những cái quan sát của ông trong cuộc sống. Ông sinh năm 1975 và mất năm 2022, tức là khoảng 2 năm trước khi mình đến đây. Khi mà ông mất thì đã để lại rất là nhiều niềm thương tiếc cho fan hâm mộ và học trò của ông khắp nơi trên thế giới. Khi xem các video chia sẻ dạy học và biểu diễn vẽ của ông, rất nhiều người đều có cùng thiện cảm rằng ông là một người rất là gần gũi và dễ mến. Bởi vậy cho nên lần này trở lại Hàn Quốc, mình quyết tâm đến thăm bảo tàng Kim Chung Gi để tưởng nhớ họa sĩ và để tận mắt xem các cái tác phẩm của ông.
Như vậy là vừa rồi Dương vừa mới tham quan xong Kim Chung Gi Museum, bảo tàng riêng về họa sĩ Kim Chung Gi. Thì bảo tàng này là một tòa nhà cỡ một căn biệt thự vài trăm mét vuông thôi, nhưng mà nó nằm trong khuôn viên, một cái khu công viên là Harry Park, công viên lớn có cái tổ hợp các cái công trình về văn hóa nghệ thuật, chủ yếu là về nghệ thuật. Và bảo tàng mà Kim Chung Gi đặt ở trong đây là hết sức là tuyệt vời, bởi vì cái khu này hết sức là bình yên và nhiều cây xanh. Không biết là trong video các bạn có nghe được không, thì ngay lúc này mình ngồi đây mình có thể nghe được rõ tiếng côn trùng, tiếng chim hót, và không khí tất nhiên là cực kỳ trong lành. Thì vì bảo tàng nằm ở cái khu này nên là một cái chỗ yên tĩnh, không có đông người, nên cái việc tham quan cũng rất là hay. Mình có thể tập trung mình tham quan nghệ thuật hơn so với lại các cái bảo tàng gallery ở trong khu trung tâm của thành phố Seoul. Nói về khu trung tâm thì từ khu trung tâm thành phố Seoul đi đến đây sẽ khoảng 40 km tùy vào vị trí của bạn. Và thì nếu mà bạn muốn đến bảo tàng này, bạn lên website thì họ sẽ có cái hướng dẫn cách đi. Thực ra là mình dùng Google Maps hay Naver Maps đều được. Hôm nay thì mình đến ngay cái dịp là họ đang có cái triển lãm về Kim Chung Gi có tên là Feeling and Emptiness. Thì mình không biết là ngoài Kim Chung Gi ra có lẽ là họ cũng sẽ có triển lãm về những nghệ sĩ khác, bởi vì Kim Chung Gi là có một người bạn làm chung và có cái studio là Super Rani. Thì có thể những dịp khác họ sẽ có triển lãm về những nghệ sĩ khác. Mà nói chung mình may mắn thì mình đến hôm nay là đúng lúc là triển lãm về Kim Chung Gi rồi. Và cái cảm giác của mình sau khi đi coi triển lãm này là mình cảm thấy rất là hài lòng. Mình nghĩ là tất cả những ai mà là người yêu thích vẽ minh họa hay là ký họa thì chắc chắn là sẽ thích nơi này, chưa cần biết có phải là fan của Kim Chung Gi hay không. Còn riêng với fan của Kim Chung Gi, ngay lúc này mình nghĩ đến một người bạn thân là fan của Kim Chung Gi, và nhờ người đó mà mình đã biết đến Kim Chung Gi và mình cũng mê. Thì tất cả những ai mà fan của Kim Chung Gi mà lỡ có đến Hàn Quốc, đến Seoul thì nên cố gắng thu xếp một buổi để đi một chuyến xe bus xa xa xíu đến chỗ này. Chắc chắn là các bạn sẽ rất hài lòng, sẽ rất là thích. Bởi vì ở đây bên dưới, ở tầng dưới này thì là nếu các bạn xem video mình, các bạn sẽ thấy là tầng dưới này là trưng mấy cái merch, mấy cái sản phẩm mà bán để lưu niệm, thì cũng đã rất là thích rồi. Ở trên là những cái tác phẩm original của Kim Chung Gi, và đặc biệt là lên trên tầng trên cùng là những cái bức tranh khổ lớn. Nói chung là mình sẽ được lần đầu tiên trong đời, và đây có lẽ là dịp duy nhất mình được xem bức tranh của Kim Chung Gi vẽ tay trực tiếp, và một khổ trên cái khổ giấy rất là lớn. Ví dụ như bức bự nhất luôn, đỉnh cao luôn, bề ngang tới 10 mét, rất là đã. Và mình có thể xăm soi lại gần, mình xem cái nét bút, cái nét mực ở trên cái tờ giấy, cái chất liệu giấy luôn. Cái đó là cái điều mà cho dù mình có mua bao nhiêu quyển sách của ông Kim Chung Gi, hay là mình lên mạng mình tải cái file chất lượng cao cỡ nào, mình cũng không thể nào chiêm ngưỡng được cái điều đó. Chỉ có khi mà đến đây được xem, hoặc là một cái dịp nào đó đi xem một cái bảo tàng nào khác mà họ có mua tranh của Kim Chung Gi thì bạn có thể xem thôi. Và có một cái nữa ở trong bảo tàng này, các bạn xem trong vlog của mình các bạn cũng sẽ thấy là họ set up cái bàn làm việc của Kim Chung Gi. Thì theo mình xem YouTube thì cái ông bạn của ông set up cái đó, thì cái đó tất nhiên không phải là hoàn toàn 100% y chang cái góc làm việc của ông Kim Chung Gi, nhưng mà nếu mà fan của Kim Chung Gi có theo dõi kênh YouTube của ổng, các cái vlog của ổng ngồi vẽ này nọ, thì các bạn cũng thấy là đúng cái bàn nó set up đúng cái không khí và cái style của ổng. Cho nên là khi mà mình, mặc dù là một cái bảo tàng rất là trang trọng ha, nhưng mà khi mà mình đến đứng gần cái bàn mà set up đó thì mình cảm thấy hơi rùng mình, tức là nó rất là sống động. Người ta để cái ghế, cái đồ đạc của ổng, cái cách người ta để nó vừa ngăn nắp của một người nghiêm túc trong công việc, mà nó có cái độ bừa bộn của một cái người nghệ sĩ phóng khoáng và vui vẻ. Nên là khi mà xem cái góc đó thì các bạn sẽ cảm thấy rất là sống động, giống như là mình có dịp mình được đến thăm nhà của họa sĩ Kim Chung Gi. Thì nếu mà là fan của Kim Chung Gi thì chắc các bạn cũng đã từng rất là buồn khi mà ảnh qua đời, thì nói là ổng này nọ, chứ thực ra là họa sĩ Kim Chung Gi sinh năm 1975, tức là thực ra cũng là còn trẻ. Thì rất là tiếc, phải chi là ổng còn sống thì có lẽ là chúng ta sẽ còn được xem rất là nhiều kiệt tác nữa của ổng. Nhờ cái bảo tàng này mà mình có dịp được
tiếp cận gần nhất có thể đối với lại cái tác phẩm của ổng. Bạn nữ nói chuyện đó thì một trong hai bạn là artist luôn. Từ nãy mình đi ngang qua cái nhà này mình đâu biết là gì đâu, mình đâu biết có triển lãm đâu. Khi thấy có bạn nữ ở đó, cái xong mình hỏi đại đây gallery hả? Xong rồi thấy yes. Rồi hỏi ủa đang có triển lãm rồi, cái bạn thấy nói yes, vô coi đi. Xong coi xong cái xuống bạn hỏi chuyện mới biết bạn là artist luôn. Thì là bạn có nói là cái chỗ đó là bạn phải bỏ tiền ra thuê, nhưng mà thật ra tiền thì là bạn được sponsorship của cái khu, cái vùng này, coi như cái tỉnh này trong gì đó, cái mình phải coi lại bản đồ. Thì cái vùng này là ở ngoài rìa của Seoul, thì bạn nó quá sướng. Thì trong cái khu này hay ghê. Xong rồi nói chuyện với bạn thì bạn chỉ là trong này còn nhiều gallery lắm, nhưng mà nãy mình thấy có mấy cái close thì bạn chỉ mình đang có một cái đi bộ xuống dưới đây có một cái triển lãm khác. Vậy mình đi luôn, mất công đi xa ơi là xa, từ Seoul lên đây mấy chục cây số mà. Ở đây đúng là một cái khu tổ hợp nhiều art gallery và museum. Kế bên cái Bayum là có cái em gì đó, và ngay phía trước là Art Block Art Center, White Block Art Center. Đây là triển lãm về DMZ. Thực ra là không có tiếng Anh, mình biết sơ sơ là do nãy bạn họa sĩ kia giới thiệu cho mình. Bạn nói là nói về cái đường biên giới giữa Triều Tiên và Hàn Quốc. Triển lãm DMZ The One Immaculate Land. Đây là triển lãm nhóm của Gu Jamin, Park Ji-hoon, Park Ji-hoon, Shin Cha-long và Jo Eun-sun. Các nghệ sĩ sử dụng đa chất liệu để khám phá các cái khái niệm trừu tượng về DMZ, khu vực phi quân sự giữa Hàn Quốc và Bắc Triều Tiên. Đây là khu vực không có bóng dáng con người, và thiên nhiên thì đang dần xâm lấn lại những cái căn cứ quân sự bỏ hoang. Cũng chính vì vậy mà ở DMZ tuy vắng lặng nhưng có một thế giới riêng của mới và cũ, của nhiều loại động thực vật ngoại trừ loài người. Bên cạnh phần triển lãm làm cho mình cảm thấy khá là hài lòng thì không gian ở White Block theo mình là cũng đẹp và rất là thoáng. Tính ra đi xem triển lãm ở trên lầu xong thì xuống tầng trệt ngồi cà phê ăn bánh cũng rất là tuyệt. Lại một
cái bảo tàng khác, bảo tàng về trang sức. Ở trong đây đúng nghĩa là Art Village. Có ngay trước mặt mình luôn bây giờ là bảo tàng về sách hả? Bảo tàng về sách Hán ngữ, Hàn ngữ. Rồi có bảo tàng nhạc cụ dân tộc, bảo tàng gì của Triều Tiên, bảo tàng trang sức, nhiều dễ sợ luôn. Rồi trong đây có cả studio cưới, tại vì cái khu công viên này cảnh rất là đẹp. Mình thấy rất là nhiều cặp tình nhân đi dạo trong đây. Thì mình nghĩ đây là một điểm lý tưởng dành cho cả người yêu nghệ thuật lẫn người thích sống ảo. Để mình lượn vô bảo tàng này xíu đi. Bảo tàng về sách Hán ngữ, Hàn ngữ. Đây, thấy nhiều sách là cũng mê rồi đó. Đây là lối vào. Lại là một thứ mà mình không mong đợi nhưng mà lại có được rất là đúng ý mình khi mà đi chơi. Cái bảo tàng sách Hàn ngữ vừa rồi á là một cái đặc điểm lớn là tất cả các sách đều là tiếng Hàn. Cho dù có rất là nhiều sách quốc tế, sách về đề tài quốc tế, về phương Tây, nghệ thuật, triết học, nhưng mà tất cả đều là tiếng Hàn. Thì cái điều này mình đã để ý rồi từ năm ngoái mình đi ở Seoul, mình vô mấy cái nhà sách ở trung tâm Seoul thì mình thấy là rất là nhiều sách quốc tế nhưng mà không phải tiếng Anh, tiếng Hàn, họ dịch qua tiếng Hàn hết rồi. Thì mình nghĩ có thể đây cũng là một trong những lý do mà người Hàn không quá giỏi tiếng Anh, tại vì được dịch sẵn hết rồi, quá tốt, học quá tiện luôn. Đây tưởng quán cà phê thấy đông quá trời, hóa ra đây cũng là một bảo tàng. Trời, ở đây nhiều góc đẹp chứ sợ coi nè, chỗ ngồi nghỉ chân nè, cà phê. Không biết đây có mở cửa không? Trời ơi, cây để vậy luôn. Bên trong có vẻ như là triển lãm sắp đặt. Này video nhé.
Vừa rồi cái Plum Museum Contemporary thì mình không thích lắm. Vô nội dung có chút xíu rồi lướt vô cái mua vé hết 11.000 won. Trong khi thí dụ như là coi của bảo tàng Kim Chung Gi đi, rất là chất lượng, rất là nhiều nội dung để xem. Hồi sáng mình đến nó vắng chứ bây giờ trưa chiều rồi đông nữa. Trời ơi, thêm một cái museum nữa. 93 Museum. Gallery tên là An. Nhìn có vẻ ảm. Wow, đẹp quá. Chắc mình không vô rồi, ngó sơ thôi. Wow. Hồi sáng lúc mình mới đến cái khu này vắng lặng, thậm chí hồi đầu mình tưởng cái khu gì bỏ hoang. Bây giờ tới chiều các bạn coi nè. Đây là chiều chủ nhật đó nha, đông nghẹt. Do hồi sáng mình đến sớm quá, lúc mình đến mới 10 giờ rưỡi sáng. Ở bên đây người ta giống như là 11 giờ mới bắt đầu các cái hoạt động vậy đó. Đây là view từ trạm bus đối diện cổng ra số 4 của khu Harry Art Village. Giờ thì mình chờ bus rồi đi về thôi, chứ ở đây mà ráng đi coi cho hết thì chắc cũng tới tối. Và đây là một bất ngờ khác vào cuối ngày mà Seoul đem đến cho mình. Đúng cái ngày này vui lắm sợ. Ồn dã man. Đây là khu vực suối Chia Dương Trơn. Hồi năm ngoái có đi mà ngay mùa đông nhìn nó ảm đạm quá nên năm nay quyết định quay lại. Đâu có ai ngờ được quay lại ngay cái ngày đặc biệt này. 아름다운 나라 함께 나누도록 하겠습니다. 하나님께 한번 박수 드리겠습니다. Bây giờ mời các bạn cùng đi dạo suối Cheonggyecheon với mình nha. Mình đã phải tắt tiếng hiện trường đi bởi vì nó rất là ồn. Con suối này thì bạn cứ đi dạo dọc theo nó sẽ có rất là nhiều góc để mà chụp ảnh. Theo mình thì nên đi buổi chiều cho mát. Đi dạo ở đây rất là thư thả dễ chịu, phù hợp làm điểm kết cho một ngày đã đi tham quan nhiều nơi. Nghe cái nhạc này tự nhiên cứ thấy phấn khởi theo. Phấn chấn dễ sợ, giống như là mùa xuân về rồi vậy đó.
Tối về thì mình ghé một quán địa phương ở gần chỗ mình ở. Mình thì cứ quán nào gần chỗ ở và thấy người Hàn vô ăn là mình vô ăn thôi. Thực tế là chưa bao giờ mình thất vọng với mấy cái quán này hết á. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog của mình đến đây. Hẹn gặp lại ở phần tiếp theo của chuyến đi. Kamsahamnida.